Mà lúc trước là ở bên Pháp là Vân bán, đã từng bán mấy món này luôn á. Đã bán có khách rất nhiều luôn á. Wow. Lượng khách của mình Vân là đủ thứ thành phần, nhưng mà đa số thì là sinh viên. Sinh viên qua bên đó học nhớ món Việt Nam rồi Vân là người bán món đó. Buổi sáng hôm ấy bỗng nhiên chợt đôi. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Via Food Travel. Ngày hôm nay Phú đang ở Sài Gòn. Nhìn cảnh sông nước vậy thôi nhưng mà vẫn đang ở Sài Gòn. Thì hiện tại là ngày hôm nay chúng ta sẽ đến cái địa chỉ là 134 đường số 10, phường Tân Quy, quận 7. Chúng ta sẽ đi qua cầu Tân Thuận, dòng xuống cái bờ kè, rồi đi vô đường Bế Văn Cấm, chạy thẳng hoài sẽ tới đường số 10 này. Hôm nay chúng ta sẽ lại thưởng thức món mì Quảng, nhưng mì Quảng ngày hôm nay sẽ là mì Quảng nước, không phải là mì Quảng nước trộn. Và cái địa chỉ ngày hôm nay là do một người bạn của Phú giới thiệu cho. Nhưng mà tại sao phải đi sớm vậy, để cũng đã liên hệ quán để mà hỗ trợ, để mà quay được những hình ảnh hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà, để cả nhà có một cái bữa ăn kết hợp khi xem clip nó sẽ hấp dẫn hơn. Và sáng nay, nhưng mà để vậy thì cũng phải lựa ngày, tại vì sáng nay nói chung là cũng có việc ở quận 7 cho nên tiện thể kết hợp luôn, vậy nó sẽ tiện cho công việc hơn. Thôi bây giờ xin mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu quán mì Quảng ngày hôm nay nha. Đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Cả nhà ơi, thì đây là cô chủ ngày hôm nay của chúng ta, tên là Vân. Vân đang làm đồ ăn, thì chắc là hôm nay nhờ Vân hỗ trợ cho buổi quay này nha, những cái công tác chuẩn bị nè. Rồi thì cả nhà ơi, đến sớm thì cũng thể bây giờ chúng ta thấy thì Vân đang trộn gà. Gà này Vân ướp sơ rồi. Tại vì thông thường thì phải ướp cho để được màu vô, nhưng mà cái này nếu mà mình ướp sớm quá thì nó không có thấm. Mấy giờ Vân phải thức dậy để ướp những cái này? Thường mình Vân 4 giờ là dậy đi chợ. Tại vì mình không thích ăn mấy cái đồ nguội thiệt luôn. Mình muốn nó tươi một chút cho buổi sáng đó. Cho nên là Vân dậy sớm một chút. Thay vì tới 5 giờ thì đi 4 giờ thôi. Để thứ nhất là nó tươi một chút, thứ hai là cũng có thời giờ để chuẩn bị cho nó sạch sẽ. Thì hồi nãy là cái này là Vân trộn là gà nè. Cái đó là mề gà không thôi đúng không? Mề gà, lòng gà. Mề gà, lòng gà riêng, còn đây là thịt gà. Vậy tức là một phần về gà là vừa có cả hai luôn đúng không Vân? Đúng rồi, tùy theo người ta muốn cái gì. Muốn cái gì? Cái này á, với lại lòng trứng non á, thì 45. Nếu mà mình thích ăn thập cẩm thì mình làm 45 thôi, nhưng mà nếu mà thập cẩm super đó, như kiểu là rất là đặc biệt đó, cho tất cả mọi thứ thì là 55. Có thập cẩm dạng 45, có thập cẩm dạng 55.
Vân xài size 32 nha. Size 32. Nghĩa là 1 ký là 32 con thôi. Ếch thì Vân chỉ xài size 3 con 1 ký. Mà có thể là có khi 3 con 1 ký 2 luôn. Đây cả nhà những cái đùi đó nè. Ừ. Đó. Cái này to. cho 45.000 thôi, nhưng mà sau đó thì mình sẽ có để trứng vô nữa. Ở đây thì đồ ăn không có mắc, nhưng mà bán để lên cho nó có khách lâu lâu nó rất nhiều. Tức là 1 phần 45, thường là các món là sẽ có thêm trứng hay sao? Tất cả cái mà như mì Quảng là tất cả là phải có trứng. Cái đó là cái đặc biệt của quê Vân. Còn mọi người ở quê thì thường ăn mì Quảng tôm với lại thịt heo ba rọi họ kho lên vậy thôi. Nhưng mà bây giờ mình đa dạng một chút tại vì mình bán ở Sài Gòn mà. Mặc dù đã ướp nhưng bây giờ là khi xào là bỏ thêm tỏi nữa. Ướp sơ rồi khi xào tỏi. Mình cũng sẽ phải thêm gia vị vô thêm nữa đúng không? Một chút xíu không phải. Chút xíu thôi. Nghĩ là nó có đủ không? Cái này là nề gà nha. Nề gà, lòng gà. Thật ra thì ở đây họ thường chỉ ăn luộc sơ, nhưng mà theo Vân thì mấy cái này nó có mùi hơi nặng á. Cho nên Vân phải tái chế trước, làm xong phải trụng nước sôi, sau đó mới ướp. Xào sơ. Con ăn mấy chỗ mì Quảng kia là con thấy người ta chỉ luộc thôi, nhưng mà luộc thôi thì nó giống phở quá, nó có đủ đậm ha, nghĩ vậy. Bên ếch, bên gà. Đúng rồi. Ở đây Vân có củ nén không? Có chứ. Mì Quảng phải có củ nén với lại nghệ, đó là chắc chắn luôn. Mà lúc đầu á mình nấu á, mình để nghệ hơi nhiều, khách nói là nặng quá em ơi, Quỳnh Vân cũng thấy vậy nên là đã chỉnh lại một chút, thấy ổn. Ở đây thì ở Quỳnh Vân mới bán có hơn 1 tháng á, cho nên đồ ăn thì không có nên nấu nhiều, nấu vừa thôi. Đủ. Cũng có những ngày thì mình bán cũng không hết, ví dụ vậy. Nhưng mà những ngày nào mình bán không hết thì mình ăn thôi. Quán của Vân bán từ 6 giờ sáng đến 2 giờ chiều mỗi ngày nha cả nhà, đúng không? 6 sáng 2 chiều. Mình để quán Vị Quảng hả? Không có thể đặt một cái tên nào để cho mọi người dễ nhớ hơn hả? Quán Vị Quảng đồng nghĩa việc là sau này Quỳnh Vân sẽ bán hết tất cả các vị của Quảng. Bán hết tất cả các vị luôn. Đây là Quỳnh Vân bán thử thôi. Sau này mình sẽ có cái chén đập hay là nước trộn hay là bánh đập. có nhiều thứ như là bún chả cá này nọ. Rồi. Ếch chín rồi nè cả nhà ơi. Coi chừng nha. Hơi nóng nhỉ? Rồi, đây là cái nồi nước gì? Cái này là cái nồi nước để mình ăn mì Quảng. Mình ăn mì Quảng. Đây là nước súp mình hầm với lại gà rồi. Gà với lại sả với lại nghệ tươi. Đây là cái nước dùng đã hoàn chỉnh rồi. Hoàn chỉnh rồi. Mỗi lần. Tại vì mình muốn cho nó đậm hơn thì mình sẽ phải đổ hết tất cả những cái nước xào của cái món thịt vô thì nó sẽ ra cái nước đậm. Nãy giờ mỗi lần sau khi mà Vân mà xào xong một cái á, là sẽ lại tráng cái phần nước sốt còn ở trong đây hòa chung với cái nước lèo ở trong đây nè cả nhà. Nãy giờ là như cũng 3 lần rồi. Ngày nào mình sao nhiều thì mình đến đó. Những con tôm ú nu cả nhà ơi. Thật sự là lớn. Nếu mà nhà hàng thì biết size 32 rồi đấy. Thường ở bên nhà hàng của Vân á bán hồi xưa Vân tới nhà hàng tôi xài tôm mà để nướng cho khách, mà để tôm nướng ướp này kia để size 40 ha. Hôm nay Vân bán mì Quảng là Vân bán size 32. Và thấy Vân rất là chăm chút về cái phần nguyên liệu cũng như cách làm. Rồi thì nãy giờ để ý thì hình như là Vân là Việt kiều phải không? Vân ở đâu? Ở Paris. Paris. Ở bên đó là bao nhiêu năm rồi? Ở 10 mấy năm. Rồi Vân về đây là coi như là giờ ở luôn hay sao? Bây giờ ở luôn. Vân về cũng hơn 1 năm, sắp 2 năm rồi á. 1 năm. Mà lúc trước là ở bên Pháp là Vân
bán. Đã từng bán mấy món này luôn á. Đã bán có khách rất nhiều luôn á. Wow. Lượng khách của mình Vân là đủ thứ thành phần, nhưng mà đa số thì là sinh viên. Sinh viên qua bên đó học nhớ món Việt Nam rồi Vân là người bán món đó. Cái này là món ăn thì Vân chỉ bán cho weekend thôi, mà còn nghề chính của mình Vân vẫn là món mắm. Vân mở cái công ty ở Pháp là Mắm Cô Vân. Và Vân mở 9 năm rồi. Mà Vân về đây mà Vân vẫn còn hoạt động bên kia. Nhưng mà cái đó là chi nhánh chính thôi. Còn những cái chi nhánh phụ như là Mỹ, Canada, Úc, Thụy Sĩ, Thụy Điển, Tây Ti, Tây Ban Nha, Hà Lan. Có nhiều nước vậy. Wow. Tại vì nói chung cái gốc đó mà thường thì người Việt Nam thì mua đồ ăn của Vân thấy là sạch. Thứ nhất là sạch, thứ hai là bán đàng hoàng, thứ ba là Vân có thể bán tất cả cái món của Việt Nam mà trong vòng một ngày thôi là họ sẽ có từ đây qua châu Âu. Vân có thể Vân nấu tại Việt Nam luôn, nhưng mà cái viên á, trước khi cái viên bay là Vân đã nấu rồi, sau mấy bạn kia bay luôn. Còn đây coi như là xuyên quốc gia. Cũng có thể nói là như vậy. Đây cả nhà ơi, thì đây là cái nồi nước lèo hầm của Vân, và Vân mở ra đi. Thì Vân có chia sẻ là cho ngày mai á cả nhà. Cái này á là con hầm nước gà nha, trong vòng 4 đến 5 tiếng để cho nó ra nước. Thật ra thì con phải nêm một chút cho nó có mùi một chút. Rồi thì mình phải để trong tủ mát. Ngày mai mình ra mình lại xào mấy cái đồ ăn đó. Mình lại thêm nước xào vô. Mình thêm nước xào vô thì đó, mình trở thành là nước mì Quảng thôi. Gà bình thường thì nó sẽ trong như vậy. Okay. Nhưng mà khi mà mình ăn vô mì Quảng nó không phải trong như vậy đâu. Tại vì Vân phải chế cho nó thành nước đặc, đúng không? Ở đây nó có hai cái kiểu để ăn. Một cái kiểu là nó nước đặc cho người Đà Nẵng thật sự, mà ai mà người Đà Nẵng bởi khách vô Vân hỏi anh muốn ăn nước đặc hoặc nước lỏng. Tại ở đây nhiều khi mình nấu nước đặc dưới quê con á, nó hơi là nguội. Tại vì nó không có đủ nước nguội, mấy anh kia nói là trời ơi nó ít nước quá, là mấy nguội, với lại ta để rau vô nhiều quá thì nó là không chín. Nhưng mà nếu mà anh bán cho người Đà Nẵng á, mà anh để nước nhiều vô á thì thành canh Quảng, không phải mì Quảng. Cho Vân ăn là Vân không thích canh Quảng, Vân thích đặc. Nhưng mà bán cho khách thì khách muốn là được, không phải là mình muốn. Tại vì với lại mình đây mình bán khác miền nữa, nghịch miền của Vân, nên Vân phải bán cho hai cái cách, một là nước trong, hai là nước sẽ là được. Rồi Vân cứ đổ ra nha. Cơm chín. Trời ơi, chỉ là bắt những cái khoảnh khắc như vậy nè để gửi đến cho cả nhà thì nó mới hấp dẫn. Cả nhà coi clip từ lúc 5 giờ là coi như mình ai mà không có dịp đi thì mình ăn cơm mình coi clip cho nó ngon. Muốn thấy là Vân có bán thêm món bún mắm nêm thịt luộc nữa, mà như món đó là của Huế, ở bên Đà Nẵng có, Đà Nẵng cũng có hả? Đặc biệt của quê Vân á. Ồ. Nhưng mà có quá nhiều khách vô gọi lộn đó. Tại vì người ta tưởng đâu là bún mắm của người miền Tây. Sau đó thì họ ăn xong rồi bảo ô ngon, tôi biết thêm cái món. Ở quê hồi mà Vân ăn nó thấy mấy con tôm thì nhỏ hơn, còn họ riêng thì mặn hơn, săn hơn. Nhưng mà ở đây thì nhỏ hơn, bắt đầu người ta muốn ăn lớn. Tại vì con nhỏ ăn thì cũng phiền, có mấy cái da đó. Đây là gà. Gà được con xào buổi sáng để cho nó tươi hơn, ngon hơn. Ok, con chuẩn bị đã xong rồi cả nhà. Bây giờ chúng ta cùng nhìn lại một lần nữa rồi bắt đầu là nhờ Vân làm đồ ăn thôi. Đây, đồ ăn đã được bày ra: tôm, ớt, gà, mực. Ở dưới là sợi mì Quảng, ở đây có sợi mì Quảng màu vàng, bún mắm nêm, các loại rau để ăn trong mì Quảng, bắp chuối, cải con, xà lách, rau thơm. Đây,
Đây là hành phi, đậu phộng và cái này là có đúng, cái này là ớt, gọi là ớt rim đúng không hay ớt ngào? Không, cái này là ớt tương của quê Vân. Ớt tương. Ớt tương người ta gọi là em vậy, thường ở đây người ta gọi là sa tế thì nó không biết, nhưng mà thật là sa tế phải có sả, cái này không có. Bún mắm nêm. Ở đây có hai dạng cho cả nhà có thể lựa, đó là nạc nhiều và mỡ nhiều. Ai thích nạc thì lấy nạc. Đây. Bún mắm nêm của mình thì là giá 40 nha. Và các bạn có thể ăn sang hơn 50, 60, 70 tùy, mình để nhiều thịt vô. Mình để hành phi, mình cho đậu. Hành phi nhìn ngon quá. Hành phi Vân làm, đậu Vân làm. Ớt này là Vân nấu. Hồi xưa mà ở Pháp mà ớt này là rất là nhiều khách mà yêu cầu lắm đó. Rồi. Đồ bún mắm nêm nhìn hấp dẫn quá. Cái món này nếu mà mình trụng qua nước đó, nó sẽ làm cho cái mì nó mềm, không còn độ dai đâu. Thì Phú ăn cái tô super cả nhà. Super là sẽ có đầy đủ luôn đúng không Vân? Là tôm, ớt, mực và gà. Thì nãy Vân hình như là Vân chia sẻ là 45.000 thì sẽ có cũng có đầy đủ nhưng mà không có ớt. 25. Mực sẽ được trụng Này rất là tươi mà. trụng sơ lại một lần nữa. Ổn rồi. Ớt, thơm, gà, mực, trứng. Đặc biệt siêu super. Đó. Thì lần trước Phú quay trộn, lần này chúng ta sẽ ăn ướt hơn. Đây kìa, cũng chia sẻ cả nhà, đây trên tay này Phú là củ nén và củ nghệ. Thì ở đây thì coi như là cái củ nén là mình đã nấu trong cái nước dùng luôn rồi đúng không Vân? Nén Vân dùng để ướp thịt và ướp mọi thứ. Ở xong rồi nén mình có thể phi thêm dầu để đổ vào trong nước. Nén chút xíu là thiếu công đoạn này rồi. Cho nó đầy đủ. Hành phi, đậu phộng. Đó. Ăn thôi. Sáng giờ đói rồi đó. Xong rồi cả nhà ơi, sáng giờ làm việc thì bây giờ cũng đã tới giờ thư giãn rồi. Rồi thì Phú xin chia sẻ lại quán là bán từ 6 giờ đến 14 giờ mỗi ngày, thì giá sẽ từ 40.000 cho tới 55.000. Thì 40.000 là đối với món nêm, còn quảng gà, quảng tôm, quảng ếch này nọ đó cũng dao động từ đó. Thì chúng ta ăn vị nhiều đồ ăn thì tính tiền thêm. Đối với cái tô mà thập cẩm mà dạng bình thường á là 45.000, không có ếch. Còn ở siêu super luôn là 55.000 có ếch luôn. Rồi thì bây giờ chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức mì Quảng hôm nay. Rồi thì nhưng mà chắc là phải xin phép cả nhà, thì chắc là Phú ăn mì Quảng thôi, còn cái này là để riêng ra cho bạn mèo. Mà bạn mèo ăn bằng cái gì thì tự tính nha. Tại vì bạn mèo không ăn mắm nêm. Rồi thì nói chung là nhìn chung á, thì nãy giờ cả nhà xem từ đầu đến cuối á, thì cũng có thể thấy thì có thể ở đây giá cả nhà có thể thấy thì cái nó có thể nhỉnh hơn một chút xíu, nhưng mà về chất lượng đồ ăn á, thì được chọn lọc cũng rất là kỹ và rất là chất lượng. Thì cái thịt của cái bún mắm nêm này là ở đây quán sử dụng là thịt tươi luôn á, chứ không phải là thịt đông lạnh đâu, cho nên cái giá thịt heo thì nó cũng hơi cao. Rồi mình để qua đây nha, thôi mình để mình nêm mắm nêm thôi, tranh thủ mình bỏ rau vô trước trong lúc nó còn nóng. Cải con, salad. Thì cái mắm nêm nãy Phú cũng có nếm rồi, thì cái mắm nêm ở đây pha loãng và nó thơm, không có bị nặng mùi mắm nhiều. Bẻ bánh đa vô, lần trước ăn cái trộn thì không có bánh đa. Miếng bự nha, trang trí đây.
Chén nước chấm ăn kèm, nước mắm, tỏi, ớt. Dạo này thấy Nhìn có vẻ cay á. Đây, ở đây thì có ớt xanh và tỏi để chúng ta có ăn kèm thêm. Bỏ 2 trái tỏi vô. Ăn để trừ ma diệt quỷ. Tô này 55.000. Hết. Đó, cả nhà nhìn ha. Một cái đùi ếch. Mực cơm 2 con. Và 2 con tôm. Tôm slime 32. Nhìn nãy nó bự nha, nên nó chín nó teo teo lại bớt. Rồi mình nếm nước nha cả nhà ơi. Vị rất đặc trưng ha. Nước dùng rất là ngọt thanh. Đúng là nhìn cả quá trình thì mới thấy được cái công sức để mà tạo ra một món ăn không phải là dễ. Nước nó sẽ ngọt thanh và nó thơm mùi xả, nó lan tỏa, nó không có động lại nhiều nha, nó tan dần ra. Đây. Rồi ông ơi, ông ăn Cái gì? sợi mì Quảng vàng, ông áo vàng. Không thấy luôn, sao bị quảng hả? Ẩn thân chi thuật. Sợi mì quảng to. Thật. Ăn gì cũng được. Chấm một miếng nước mắm. Ngon quá. Ăn gà trước thôi, ăn từng món. Chén mắm đã quá hả cả nhà ơi. Nguyên một trái ớt đỏ và ớt xanh. Rất là thơm. Cái xào gia vị á, vân xào nó thấm vừa phải, mình tưởng cảm nhận được cái độ đậm đà của nó. Đây. Không biết là các bạn kênh của mình, trong kênh có bao nhiêu người thích món mì Quảng ta? Có ai không quen ăn món này không? Hay là quen ăn món này thì để lại bình luận ở phía dưới cho mình đi nha. Tôi với cả nhà. Làm một cộng. Cả nhà nhìn thấy không? Những cái hành phi đậu phộng ăn kèm á cũng rất là thơm. Ý cái trứng cái chồng vàng nó rớt ra rồi. Bây giờ chắc là cái nước nó sẽ béo hơn đó cả nhà. Ngấp một miếng nha. Béo hơn thật. Ăn này chấm con tôm. Để tiết kiệm thời gian thì Phú đã lột con tôm ra luôn rồi. Những cái gia vị mà lúc mà nãy xào ấy nha, nó lẫn nằm ở trong cái đầu tôm á, nên là ăn nó thơm. Rồi.
quán nãy giờ khách ra vô cũng đều với phần đúng là có khoảng 7 bàn thì tất cả được bày trí mình thấy cũng rất là ngăn nắp và sạch sẽ. Chắc mình để góp ý với quán là có thêm có thùng rác nhỏ nhỏ thì nó sẽ đẹp hơn nữa. Em ơi, Mực thôi. Ủa gì mực? Người ếch. Người ếch này thì chắc không chấm đâu tại nó bự quá. Mình chan lên nha. em nhiều muốn nha. Thật sự là mì Quảng là một cái món mà khá là kén người ăn. Nhưng mà lần trước quay Gò Vấp rồi thì tụi mình cũng phải ráng kiếm để cho nó đa dạng quận, để cho những ai mà có thèm món mì Quảng ở quận 7 thì ghé qua đây thưởng thức thử ha. Con ếch này nè, nó tập thể dục rất là đều đặn, cho nên cái đùi nó ăn nó săn chắc, nó dài dài. Sốt cuối cả nhà ơi, nuôi nước mắm. Rồi đồ ăn. Con tôm này con tôm lột, cái vỏ nó mỏng hơn. Rồi, xong rồi cả nhà ơi, cả nhà cũng có thể thấy thì nói chung là về không gian quán rất là bày trí, rất là ngăn nắp và sạch sẽ. Còn về hương vị thì nãy giờ Phương cũng chia sẻ thì nói chung là cảm giác ăn nó rất là chất lượng, tức là chúng ta có thể ngồi ăn mà cảm nhận thưởng thức, có thể nói là tiền nào thì của đó. Giá thì có thể cả nhà có thể thấy nó sẽ hơi khác so với những chỗ khác, nhưng mà về cái chất lượng đồ ăn thì cả nhà thấy là ếch rất là to và tôm cũng rất là to, thì cái gia vị nêm nếm vô rất là vừa phải. Ăn vẫn có cái hương vị thơm riêng đặc trưng của món mì Quảng này. Và điều đặc biệt là cái hương vị ở đây cả nhà ăn cả nhà sẽ cảm thấy nó giống như là hương vị ở nhà nấu vậy đó, nó rất là gần gũi. Rồi rất cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy đến giờ. Thì đây quán tên là quán mì Quảng nha. Mình thích ăn cái nào thì mình lựa cái đó thôi. Gà, tôm, ếch, hải sản, bán từ 6 giờ sáng đến 2 giờ chiều. Địa chỉ là 134 đường số 10 phường Tân Quy, quận 7. Không có nghỉ ngày nào hết. Thì cũng gửi lời cảm ơn đến cô chủ Vân đã hỗ trợ cho tụi mình có một buổi clip những hình ảnh hấp dẫn hôm nay để gửi cho cả nhà. Ai gần đây thì qua thử nha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.